Chào mừng cô bác, anh chị và các bạn quay trở lại với kênh Cooking with Hana Phùng. Tuần này Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng với Hana làm món bánh chuối hấp cho gia đình của mình. Thành phẩm bánh thì vô cùng mềm dẻo, màu sắc thì rất là bắt mắt, hương vị thật là thơm ngon. Nhưng cách làm thì vô cùng đơn giản và rất là dễ thành công. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Đây là những quả chuối Hana sử dụng. Chỗ Hana không có chuối sứ nên Hana sử dụng 4 quả chuối già. Chuối này Hana mua cũng đã lâu và để trong tủ lạnh nên vỏ bị thâm đen, nhưng bên trong vẫn còn rất là ngon. Bây giờ Hana sẽ lột bỏ vỏ chuối. Mình sẽ cân thành phẩm chuối sau khi lột vỏ. Hana cân được 389g. Cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cắt lát. Mình đừng cắt mỏng quá, cũng đừng dày quá. Khoảng 0,5cm là được. Chuối này cô bác, anh chị và các bạn mình nên sử dụng chuối chín mùi thì thành phẩm sẽ ngon và ngọt hơn. Chuối sau khi cắt lát thì mình sẽ thêm vào 60g đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ trộn đều lên và để khoảng 10 phút cho đường tan và chuối thấm đều đường. Sau 10 phút và đường đã tan hoàn toàn thì mình trộn đều lên một lần nữa. Với khoảng 400g chuối thì Hana sử dụng 150g bột năng. Mình sẽ rây từ từ bột năng và trộn đều sau mỗi lần rây. Mình sử dụng chuối chín mùi thì sau khi mình trộn, một phần chuối bị nát hòa quyện với bột, thành phẩm cho ra bột bánh rất là mềm dẻo và rất là thơm mùi chuối. Mình sẽ tiếp tục rây bột vào và trộn đều cho tới khi hết bột. Với cách làm này, bột và chuối hòa quyện với nhau, không còn tình trạng chuối và bột bị tách rời. Phần nước Hana sử dụng trong công thức này là 65ml nước. Mình sẽ cho vào 1/4 muỗng cà phê bột nghệ và trộn đều lên. Bột nghệ giúp cho bánh có màu sắc đẹp hơn, nhưng mà thành phẩm thì cô bác, anh chị và các bạn mình yên tâm vì sẽ không nghe mùi. Sau đó mình sẽ cho hết phần nước này vào chuối và trộn đều, cho chuối và nước thật là hòa quyện.
Để tạo hương vị thơm ngon cho bánh thì Hana sử dụng 1/2 muỗng cà phê chiết xuất vani. Nếu vani bột thì cô bác anh chị và các bạn mình sử dụng 1 ống nha. Mình sẽ trộn đều lên. Cô bác anh chị và các bạn mình nhớ đừng có cho trực tiếp vani vô phần bột nghệ lúc nãy. Vì làm như vậy, mùi vani sẽ không còn được thơm ngon. Sau đó mình sẽ bọc kín lại và để qua một bên. Trong khi chờ bột nở thì mình sẽ đun sôi một xửng nước. Sau khi nước sôi thì mình sẽ đi quét dầu ăn chống dính cho khuôn. Khuôn này Hana sử dụng có đường kính khoảng 18 cm và chiều cao khoảng 3,5 cm. Để lấy bánh ra được dễ dàng thì ở dưới đáy khuôn Hana sử dụng một miếng giấy nến. Mình sẽ lót vào. Để giúp mặt bánh đẹp hơn thì Hana sẽ xếp những lát chuối còn nguyên xuống đáy khuôn. Phần chuối và bột còn lại trước khi mình cho vào thì cô bác anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều lên. Mình sẽ đổ vào và sau đó dàn đều ra. Đem bánh đi hấp ở lửa vừa khoảng 20 phút. Phía trên cô bác anh chị và các bạn mình nhớ phủ một cái khăn tránh cho nước nhiễu vào. Trong thời gian chờ bánh chín thì mình sẽ đi pha phần nước cốt để lên mặt. Hana sử dụng 150ml nước cốt dưa. Thêm vào 25g đường cát, 15g bột gạo, 20g bột năng, 1/8 muỗng cà phê muối. Mình sẽ trộn đều lên và lọc qua rây, sau đó để qua một bên. Bánh sau khi hấp được 20 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra. Lúc này mặt bánh hơi bị phồng lên nhưng mà không sao, một chút nó sẽ xẹp xuống. Để cho phần nước cốt dừa và phần bánh không bị tách lớp thì mình sẽ sử dụng một cái khăn giấy và lau khô phần nước trên mặt. Khuấy đều phần nước cốt dừa và cho lên mặt bánh. Đậy nắp lại hấp ở lửa thật nhỏ khoảng 10 phút. Với cách làm này, thành phẩm bánh sẽ vô cùng thơm ngon và béo ngậy. Cô bác anh chị và các bạn mình không cần phải thắng thêm phần nước cốt dừa ăn kèm. Sau 10 phút thì mình sẽ dỡ nắp ra xả hơi nước, sau đó tắt bếp và đóng nắp lại. Mình sẽ để thêm trên sửng khoảng 10 phút nữa. Việc làm này giúp cho bột được sát lại, thành phẩm bánh sẽ dẻo mềm và ngon hơn. Sau đó mình sẽ lấy bánh ra và để cho thật nguội trước khi cắt. Và đây là thành phẩm bánh của Hana. Bánh có màu vàng rất là bắt mắt. Bột bánh thì vô cùng mềm dẻo.
mùi thơm của chuối hòa quyện với mùi nước cốt dưa sẽ đem đến cho cô bác anh chị và các bạn một hương vị mới của bánh chuối hấp. Bánh này cô bác anh chị và các bạn mình để đến ngày hôm sau vẫn còn mềm dẻo mà không bị khô cứng. Mỗi tuần Hana sẽ cố gắng sắp xếp thời gian để chia sẻ một món ăn mới tới cô bác anh chị và các bạn vào thứ Sáu lúc 12 giờ bên Úc, khoảng 9 giờ sáng ở Việt Nam. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh và nhấn chuông thông báo để cùng Hana nấu những món ăn ngon khác nữa nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.